Ngon quá ha. Em đã hoàn thành xong món khoai môn chiên nước mắm và nha đam kết hợp nấu với đường phèn. Em mời cả nhà cùng ăn với em nha. Giòn quá cả nhà, ngay nó gọt gọt luôn á. Ngon nữa nhờ. Ăn đợi em đó, muốn thử miếng nướng ha. Nha đam nó giòn rồi sụp sụp luôn cả nhà. Ngon. Giòn á. Mình kêu dĩa ra là cũng mất tiền lắm cả nhà. Mình tự làm chứ mà ăn ngon. Nó giòn béo mà ở trong mình vẫn còn đậu bùi của khoai. Em cảm ơn cả nhà đã xem video của em. Xin chúc cả nhà có một ngày tốt lành và hạnh phúc. Bye bye.